Như các bạn đã biết là AI thì hiện nay nó đã bắt đầu xâm nhập rất sâu vào trong cuộc sống, và AI thì đã bắt đầu thay thế rất nhiều những cái công việc của những cái người làm, đặc biệt liên quan đến những cái kỹ năng thông thường hàng ngày. Thì chính như vì vậy cho nên là những cái kỹ năng hay là những cái yêu cầu mới cho các cái vị trí trong doanh nghiệp nó cũng bắt đầu đòi hỏi về trình độ của nhân sự nói chung, cũng như là trình độ của tất cả các bạn có cái sự thay đổi với việc thích ứng, với việc sống, với việc cách vận hành với AI một cách vô cùng hiệu quả để làm sao mà có được kết quả tốt nhất cho mình. Thì chính như vậy là nó cũng sẽ đòi hỏi riêng với ngành quản trị nhân sự cũng phải có một cái sự thích ứng khi mà thay đổi lại. Chính vì thế mà với những người làm quản trị nhân sự thì cũng cần phải có một cái sự thay đổi ngay từ lúc này, bằng cách là chúng ta sẽ có cái sự tái tư duy, có cái phần liên quan đến tái tổ chức, cách viết lại về những cái công việc, cách viết về yêu cầu công việc, cách viết về những cái giao việc và KPI, các cái cách thức để phối hợp với nhau, và đặc biệt là cái cách tính về hiệu suất nó cũng sẽ khác hoàn toàn so với cả những cái cách làm truyền thống từ trước tới nay. Chúng ta có thể lấy một cái ví dụ, đấy là với những cái đơn vị mà sản xuất, khi mà họ chuyển dần từ thủ công hoặc bán thủ công sang tự động hóa, thì với các công việc hiện nay, các công việc liên quan đến các khối còn lại như là kinh doanh, văn phòng, quản trị, nó cũng là một quá trình tương tự như vậy, nhưng với cái tốc độ nó xử lý bằng trí tuệ nhân tạo nó còn nhanh hơn rất nhiều so với cả quá trình tự động hóa của những cái cuộc cách mạng công nghiệp trước đây. Tôi nghĩ rằng cái việc đầu tiên với các doanh nghiệp nói chung cũng như là đối với tất cả các anh chị thì cần phải có một cái sự hiểu đúng, đủ và các cái cách thức làm sao để ứng dụng được trí tuệ nhân tạo vào cho chúng ta. Trí tuệ nhân tạo là một cái cuộc phát triển vượt bậc. Ngày hôm nay chúng ta nói về trí tuệ nhân tạo, ngày mai chúng ta nói nó đã khác hoàn toàn so với câu chuyện ngày hôm nay rồi. Thì chính vì vậy tôi nghĩ rằng với cái cách thiết kế của các cái khóa học về trí tuệ nhân tạo sẽ giúp cho những người tìm hiểu có thể liên tục cập nhật, biết cách ứng dụng một cách đúng nhất, đủ nhất với cả những cái liên tục nâng cao. Chứ nó không chỉ đơn thuần là cách giới thiệu về các công cụ hoặc là cách sử dụng trí tuệ nhân tạo hay là những cái ứng dụng của trí tuệ nhân tạo như là những cái gì mà chúng ta học từ trước tới nay. Trong quá trình học thì các học viên đã có thể tiếp cận được ngay với cách thức phân tích những cái đầu bài, phân tích những cái vấn đề nội tại mà doanh nghiệp đang gặp phải và phân tích trên đúng thực trạng của họ đang gặp phải, chứ không phải là những cái mẫu lý thuyết như là những cái chương trình trước đây chúng ta đào tạo hàn lâm theo hình thức như là MBA hoặc là những cái chương trình khác gọi là postgraduate. Và qua quá trình này thì chúng ta sẽ lựa từ những cái đầu bài đó ra những cái ví dụ hoặc là qua những cái ứng dụng để chúng ta có thể giải quyết được những cái bài toán đó ngay lập tức. Và tôi nghĩ rằng đấy là cái kết quả có ngay. Và cũng như vậy, với cách hướng đến cái mục tiêu lâu dài cho doanh nghiệp thì các học viên có thể biết được để một cái lộ trình để có thể đưa được AI vào cho từng giai đoạn ngắn hạn, trung hạn và dài hạn. Các bài tập cuối khóa sẽ giúp cho mọi người có một cái nhìn tổng quan. Cái điểm số 2 là mọi người sẽ nhìn thấy những cái cách phân tích ra được đầu bài để ứng dụng một cách hiệu quả nhất. Số 3 sẽ cho mọi người biết được cái cách làm sao chi ra những cái khoản tiền đúng, đủ. Thứ tư làm sao liên quan đến kỹ năng để có thể ứng dụng được. Và cuối cùng nó sẽ liên quan toàn bộ đến việc xây dựng một cái lộ trình lâu dài để doanh nghiệp có thể đáp ứng được. Rằng đội ngũ chuyên gia của FSB là một đội ngũ khác biệt so với các cái đơn vị đào tạo khác. Vì đây là một đội ngũ thực chiến, bao gồm có rất nhiều các chuyên gia, các giám đốc ở các khối ngành khác nhau của bên công ty FPT, là đơn vị dẫn đầu về công nghệ thông tin cũng như là AI của Việt Nam và trên thế giới. Họ sẽ cho những cái ví dụ thực tiễn, họ sẽ cho cái cách thức triển khai và họ sẽ cho những cái kinh nghiệm và những cái bài học thực tiễn để cho các học viên vừa có thể sử dụng được và cũng có thể đem lại những cái giá trị để có thể trao đổi hoặc là hướng dẫn cho nhiều người khác.